Nếu một cơn địa chấn có thể đến, không phải từ lòng đất mà từ tận sâu trong tâm hồn, bạn có sẵn sàng đối diện nó? Tối hôm đó, trời Tokyo đổ mưa nhẹ, những cánh hoa anh đào ướt sũng rơi lả tả trên hiên chùa Liên Cửu. Một nhà sư già ngồi lặng lẽ, tay lần chảng hạt, ánh mắt nhìn xa xăm về phía chân trời. Gió thổi qua khe cửa gỗ mục nát phát ra tiếng rít như tiếng thở dài của thời gian. Ông không nhìn ai, cũng chẳng nói gì, chỉ khẽ lẩm bẩm. Ba tai ương sẽ giáng xuống vào năm đó, năm 2025. Người ta gọi ông là Samurai-un, một nhà sư Nhật Bản có cái nhìn xuyên qua cả ba cõi, nhân gian, quỷ giới và thần linh. Ông không hay nói nhiều, nhưng mỗi khi mở lời, điều ông nói thường trở thành định mệnh. Bạn có từng trải qua cái cảm giác chỉ mới bước chân ra khỏi nhà, nhưng linh cảm trong bạn đã khẽ nhói lên rằng có điều gì đó sẽ xảy ra, và bạn không thể lý giải được vì sao mình biết. Samurai-un từng 3 lần đối diện với cái chết. Mỗi lần, chỉ một sai lệch nhỏ là vĩnh viễn rời khỏi cõi người. Vậy mà cả 3 lần, ông đều chọn đúng. Đúng ly cà phê duy nhất không có độc, giữa 8 ly tưởng chừng như vô hại. Chỉ là trùng hợp, hay một thứ trực giác cao hơn lý trí? Năm 2025, Samurai-un nói, thế giới sẽ đối diện với 3 đại họa. Một cơn siêu động đất mang theo sóng thần dữ dội. Một cơn đói lớn khi đất đai không còn sinh ra đủ lương thực nuôi người. Và một đại dịch mới, lặng lẽ hơn, nguy hiểm hơn, nhưng lại đến từ chính bàn tay của con người. Tuy nhiên, điều khiến người ta lạnh gáy không chỉ là nội dung lời tiên tri, mà là lý do đằng sau. Thiện ác có báo, nhân quả đến lúc phải trả. Tâm người đã chạm giới hạn rồi. Trong khoảnh khắc này, giữa một thế giới đầy biến động, có lẽ điều chúng ta cần không phải là thêm một lời đe dọa tận thế, mà là một lời nhắc nhở tỉnh thức. Một hành trình đi sâu vào những gì tưởng như chỉ thuộc về tín ngưỡng, nhưng kỳ thực lại mang trong nó cả lời cảnh báo của vũ trụ lẫn nhân tâm. Và trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau. Thứ nhất, giải mã 3 lời tiên tri chấn động của Samurai-un bằng cả góc nhìn khoa học và tâm linh. Thứ hai, lắng nghe hành trình thật của một con người từng bước đi giữa ranh giới sống, chết, để hiểu điều gì đã giữ ông sống sót. Và thứ ba, rút ra bài học về nhân quả từ những điều tưởng như ngẫu nhiên nhất trong cuộc đời mỗi chúng ta. Nhưng trước khi đi sâu vào chi tiết, tôi muốn hỏi bạn một điều. Bạn có tin rằng tương lai không phải do khoa học định đoạt, mà do chính tâm niệm con người tạo nên? Hãy giữ câu hỏi ấy trong lòng. Và để câu chuyện bắt đầu, từ mùi tử khí trong căn nhà nhỏ năm 1977. Một đứa trẻ, mới chỉ 5 tuổi, đã thấy được cái chết đang đến gần cha mình. Ngày xưa, tại một con hẻm nhỏ nằm sau ga tàu Ueno, Tokyo, có một ngôi nhà gỗ 2 tầng cũ kỹ, nơi tiếng tàu điện mỗi sáng sớm làm rung cả bức tường mỏng dính. Căn nhà ấy thuộc về gia đình họ Tetsuro, nơi đứa trẻ Samurai-un cất tiếng khóc chào đời vào mùa thu năm 1972. Mỗi ngày, cậu bé sống bình yên trong tiếng chuông gió len keng ngoài hiên, trong mùi gỗ mục lẫn trà sen ấm thơm mẹ pha mỗi sáng. Cha cậu là một nhà sư đứng tuổi, điềm đạm, từng giảng pháp ở nhiều ngôi chùa phía đông Nhật Bản. Trong mắt hàng xóm, gia đình ấy sống nền nếp, thanh sạch và yên ổn. Rồi một ngày nọ, khi Samurai-un mới 5 tuổi, cậu đột nhiên tỉnh dậy giữa đêm, trong không gian lặng như tờ, không tiếng gió, không một cơn mơ. Một mùi gì đó, lạnh, tê và nặng như khói tro ẩm, dường như từ trong không khí thấm vào cả lòng ngực cậu. Mùi ấy không giống bất kỳ hương nhang nào từng ngửi thấy, cũng không phải mùi bệnh viện hay xác chết. Chỉ là một mùi, khiến cậu bé hoảng sợ đến mức bật khóc không thành tiếng. Sáng hôm sau, cậu ngồi thu mình bên hiên nhà, mắt nhìn ra khoảng sân nhỏ nơi cha vẫn hay tập thiền. Cậu đưa mắt nhìn ông, rồi sững lại. Mùi ấy, rõ ràng là từ cha mình phát ra. Không phải trên áo, không phải từ hơi thở, mà như từ một phần nào đó bên trong ông, đang dần tắt. 3 ngày sau, khi đang ăn cơm tối, Samurai-un buột miệng hỏi cha. Cha ơi, mai cha có thể đi bệnh viện được không? Cả nhà sững lại, đũa trên tay mẹ cậu khựng giữa không trung. Vì sao con hỏi vậy? Mẹ cậu nghiêm mặt. Samurai-un cúi đầu, giọng cậu nhỏ xíu, nhưng run rẩy. Vì con thấy cha có mùi tử khí, con nghĩ cha sắp chết rồi. Không khí trên bàn ăn lúc ấy như đông cứng lại. Mẹ cậu đập bàn, đứng bật dậy, mắng con đừng nói bậy, trẻ con không được trù ẻo người lớn.
Bà bảo, chắc thằng bé đọc truyện ma quá nhiều, cần cấm xem sách. Còn cha thì không giận, chỉ mỉm cười hiền từ và gắp thêm miếng trứng cho cậu, nói rằng có những điều người lớn không thấy, trẻ con lại thấy. Cha sẽ đi khám, cho con yên tâm. Một tuần sau, Bệnh viện Trung ương Tokyo xác nhận ông mắc ung thư dạ dày giai đoạn cuối. Tế bào đã lan xuống gan và tiên lượng chỉ còn khoảng 6 tháng. Câu nói của đứa trẻ 5 tuổi, được cho là mơ hồ, hoang tưởng, đã trở thành sự thật như một vết dao cắt vào lòng từng người trong nhà. Nhưng có một điều mà chỉ riêng Samu Dae-un nhận ra. Đêm đó, khi mùi tử khí xuất hiện, cậu không chỉ ngửi được nó. Cậu cảm nhận như một hơi lạnh vô hình quấn lấy cơ thể. Một cảm giác nghẹn nơi ngực, như ai đó đang thì thầm: đừng để người ấy ra đi khi chưa hiểu được điều gì đang đến. Khoan đã, đây là phần quan trọng nhất. Sau cái chết của cha, Samu Dae-un bắt đầu cảm thấy mùi tử khí ấy xuất hiện ở nhiều nơi khác. Trên chuyến tàu đi học, trong lớp học buổi chiều, thậm chí khi lướt ngang một cửa tiệm bánh ngọt. Không phải lúc nào mùi ấy cũng mạnh. Có khi chỉ thoảng qua trong một đám đông, nhưng mỗi lần như vậy, cậu đều nhớ rõ. Vài ngày sau, nơi ấy có người mất. Người ta bảo trẻ con có thiên nhãn, nhưng cậu không thấy được gì. Cậu chỉ ngửi và cảm như một loài động vật thính nhạy trước mưa rông, hoặc như những người bị tổn thương não nhưng lại cảm nhận được điện từ. Trong y học, hiện tượng cảm nhận tử khí từng được ghi nhận tại một số bệnh nhân tự kỷ nặng hoặc những người có rối loạn cảm giác khứu giác. Họ có thể phát hiện tế bào chết, ung thư, thậm chí năng lượng suy kiệt. Nhưng Samu Dae-un thì không bệnh. Cậu sống khỏe, học giỏi, chơi thể thao. Chỉ là, mỗi khi mùi đó xuất hiện, trái tim cậu lại đập mạnh như sắp vỡ. Có lần, một người Bắc đến chơi, là cán bộ chính phủ, đang nói chuyện rôm rả thì cậu bé vụt ra sân, nôn thốc. Bà mẹ tưởng con bị cảm, nhưng 2 hôm sau, người Bắc bị đột quỵ, mất tại nhà riêng. Mọi chuyện tưởng như kết thúc, cho đến khi một đêm nọ, có một người, không còn sống, đã tìm đến cậu trong mơ. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Vì đêm ấy, là lần đầu tiên Samu Dae-un hiểu được, tử khí không phải chỉ là dấu hiệu, mà là lời mời từ một thế giới khác. Từ cái chết đầu tiên ấy, chúng ta sẽ đến với một cuộc đối đầu sinh tử kỳ lạ, nơi 8 ly cà phê, chỉ có 1 ly không chứa độc. Và người duy nhất sống sót là cậu bé năm nào. Tokyo, năm 1993, mùa thu lạnh hơn mọi năm. Trên góc phố nhỏ gần ga Shin-Okubo, có một tiệm thú cưng tên là Usari no Kaji, băng thỏ. Nhỏ, hẹp và khuất giữa 2 tiệm ramen, nhưng lúc nào cũng thơm mùi xà phòng và gỗ mới. Chủ tiệm là một người đàn ông tầm 40 tuổi, dáng dong dỏng cao, đôi mắt sáng nhưng sắc, và không bao giờ cười trọn vẹn. Hôm ấy, Samu Dae-un, khi ấy mới là sinh viên năm 3, đang lang thang với chiếc máy ảnh phim cũ, chụp những bức hình đời thường cho một dự án về hơi thở Tokyo buổi chiều. Khi bước ngang qua tiệm thú cưng, cậu dừng lại. Không phải vì những chú chó Shiba còn đang chơi đùa sau kính, mà là vì một thứ cảm giác rất lạ. Không khí trong tiệm ấy tĩnh lặng đến đáng ngờ. Giống như thể thời gian đã ngừng lại, và mọi thứ chỉ là một sân khấu. Cậu giơ máy ảnh lên, định chụp, nhưng vừa kịp bấm nửa cò, người đàn ông đã lao ra, ngăn lại bằng một nụ cười gượng gạo. Xin lỗi cậu, không được chụp ảnh ở đây. Samu Dae-un khẽ cúi đầu xin lỗi, nhưng không hiểu sao, thay vì đuổi đi, ông ta lại mời cậu vào trong. Coi như chuộc lỗi, ông nói, rồi bày lên bàn 8 lon cà phê lạnh, xếp thành 2 hàng đều tăm tắp. Cậu cứ chọn một lon bất kỳ. Nhà tôi có truyền thống, mời khách đúng 8 lon. Cậu ngần ngại, rồi chọn đại một lon nằm ở giữa hàng cuối. Vị cà phê mát lạnh, hơi đắng, nhưng cũng dễ chịu. Hai người trò chuyện một lát, rồi cậu chào ra về. Trước khi đi, người đàn ông hỏi khẽ: cậu có muốn làm thêm ở đây không? 150.000 yên một tháng. Chỉ cần chăm sóc thú. Tôi thấy cậu có duyên. Samu Dae-un mỉm cười từ chối. Tôi vẫn đang tập buông bỏ vật chất, chắc không hợp lắm. Và rồi cậu rời đi. Không có gì đặc biệt, cho đến vài ngày sau. Khoan đã, đây là phần quan trọng nhất. Cậu quay lại để từ chối lời mời một lần nữa. Lần này, cũng 8 lon cà phê được bày ra, không thiếu một. Lại là một buổi trò chuyện yên bình. Cậu chọn một lon, vẫn ngẫu nhiên như trước, rồi uống cạn. Khi tốt nghiệp, Samu Dae-un rời Tokyo để về một ngôi chùa nhỏ ở vùng núi Yamagata. Trước ngày đi, cậu ghé lại cửa tiệm thú cưng lần cuối để chào,
và lần này chủ tiệm trở nên khác lạ. Cậu biết không, ông ta vừa nói, vừa bày 8 lon cà phê, mỗi lần chia tay ai đó, tôi đều làm vậy, để kỷ niệm. Cậu chọn một lon như cũ, nhưng khi vừa cầm lên, ông ta bỗng nói thêm, giọng như khẩn khoản. Uống thêm một lon nữa được không? Lần cuối thôi. Cảm giác trong Samudai-un lúc ấy không giống những lần trước, tay cậu hơi run. Trong đầu vang lên một điều gì đó như tiếng chuông rất nhỏ. Đừng uống. Cậu mỉm cười, chắp tay. Tôi nghĩ một lon là đủ để tạm biệt rồi. Và cậu rời đi, lần này là mãi mãi. Hoặc cậu tưởng thế. 3 năm sau, trên bản tin tối, xuất hiện một vụ bắt giữ gây chấn động Tokyo. Một chủ tiệm thú cưng bị cáo buộc sát hại nhiều người trẻ bằng chất độc cyanua, giấu trong cà phê lon. Cảnh sát thu giữ hàng loạt cuốn sổ ghi chép, trong đó có 3 cái tên đã thoát chết. Cả 3 đều từng từ chối uống lon cà phê thứ hai. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Trong hồ sơ điều tra, chính tay chủ tiệm khai. Tôi chọn 8 lon, chỉ một lon là không có độc. Tôi muốn chứng minh rằng, nếu có thần linh, thì người được bảo vệ sẽ sống sót. Trong 3 lần ghé quán, Samudai-un đều chọn đúng lon duy nhất không có độc. Người ta gọi đó là kỳ tích, là may mắn. Nhưng Samudai-un thì khác. Cậu nói, không phải tôi chọn, mà là có gì đó chọn tôi. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ coi trực giác là cảm xúc vớ vẩn, là ngẫu nhiên, là chuyện tâm linh. Nhưng điều mà ít ai biết là, trong giới thần kinh học, có một giả thuyết gọi là sóng trực cảm sinh học, thứ vận hành song song với ý thức và có thể cảm nhận trước nguy hiểm trong vài giây trước khi não kịp phân tích. Nếu bạn từng bước vào một căn phòng và dùng mình không lý do, nếu bạn từng tránh một chuyến đi rồi biết sau đó có tai nạn, nếu bạn từng không hiểu vì sao mình cảm thấy không nên nhưng sau đó cảm ơn chính mình vì đã nghe theo, thì có lẽ bạn đã từng được bảo vệ. Bạn có bao giờ cảm thấy một điều gì đó vô hình đang dẫn dắt mình? Có khi chỉ là một hơi thở nhẹ, một linh cảm mơ hồ, nhưng đôi khi chính nó cứu cả mạng sống. Và từ câu chuyện ấy, ta sẽ bước vào một đêm mưa ở chùa Liên Cửu, nơi Samudai-un có một giấc mơ và gặp vị thần hộ pháp khiến mọi thứ thay đổi. Một giấc mơ không chỉ là mộng, mà là lời nhắn từ một thế giới khác. Đêm đó, trời đổ mưa lớn, gió gào qua những khe mái ngói nứt, thổi tung cả những tấm rèm vải đã ngả màu khói nhang. Chùa Liên Cửu nằm im lìm giữa rừng phong đỏ, lặng như một người già đã ngủ sâu. Nhưng bên trong chính điện, nơi Samudai-un đang nằm thiền định, có điều gì đó không yên. Gần nửa đêm, ông chợp mắt, giấc ngủ đến không nhanh, mà như bị kéo vào một cõi khác. Trong cơn mê man ấy, ông thấy mình đang đứng trước sân chùa, nhưng bầu trời đen kịt. Không có sao, không trăng, chỉ có một dáng người cao lớn, đang chậm rãi bước đến từ phía cổng Tam Quan. Dáng ấy mặc áo giáp đen, đầu đội mũ trụ thời cổ đại Ấn Độ, đôi mắt sáng như đuốc, bước chân trầm lặng nhưng đầy uy lực. Một tay cầm chuỗi tràng hạt, tay còn lại là cây chùy lớn, nặng như mang theo cả một cõi u minh. Samudai-un định cúi đầu vái chào thì người ấy đã cất giọng. Đã đến lúc, người phải tìm ta. Nhưng đúng lúc ấy, một vật gì đó rơi từ túi ông thần, phát ra ánh sáng vàng nhạt, lăn một vòng trên nền gạch cổ, rồi dừng lại bên chân Samudai-un. Ông cúi xuống, định nhặt, thì giọng thần vang lên. Không cần trả lại, đó là vật ta để lại cho người. Và rồi, hình ảnh ấy tan biến trong sương mù. Samudai-un choàng tỉnh, mồ hôi lạnh túa ra như tắm. Nhưng điều khiến ông nghẹt thở là vì khi mở mắt ra, ông đang quỳ giữa chính điện, nơi có bức tượng cũ từng bị bỏ quên sau vách gỗ mục nát. Khoan đã, đây là phần quan trọng nhất. Bức tượng ấy là Đại Hắc Thiên, một vị hộ pháp được thờ trong mật tông Tây Tạng và Ấn Độ, sau này được truyền vào Nhật Bản như một vị thần bảo vệ chính pháp. Tượng to bằng nửa người, đen nhẻm vì bụi, nứt gáy ở vai, tay phải không còn, phần túi da vắt ngang ngực cũng bị rách, giống hệt như trong giấc mộng. Không ai trong chùa biết tượng đó tồn tại. Nó nằm sau vách gỗ, bị lãng quên từ thời chiến tranh, khi chùa từng bị đốt dở. Samudai-un lặng người. Ông không biết vật gì đã rơi ra trong mộng, nhưng lòng ông khẽ rung động. Ông hiểu, đó không phải giấc mơ, mà là lời nhắc nhở. Và rằng, ngôi chùa này không đơn độc. Từ hôm đó, ông bắt đầu dọn dẹp lại chánh điện. Một mình, mỗi ngày, từ sáng sớm đến tận tối muộn. Đèn dầu thay cho bóng điện, tiếng chổi tre cọ vào nền gạch xưa,
tiếng lách cách khi nhặt từng viên ngói vỡ. Ông lau bụi tượng Phật, thay lại áo cà sa đã mục, và cuối cùng chạm tay vào bức tượng Đại Hắc Thiên, lần đầu tiên sau hơn 70 năm bị lãng quên. Ngài đã quay về rồi, ông thì thầm, như nói với người quen cũ. Tối đó, ông ngồi viết thư tay, gửi đi các ngôi chùa bạn, kêu gọi quyên góp để trùng tu tượng Đại Hắc Thiên. Nhưng cả tháng trời, chỉ có 3 phong bì gửi về, tổng cộng chưa đến 20.000 yên, trong khi để phục dựng toàn bộ bức tượng cần ít nhất gấp 10 lần con số ấy. Nhiều người bảo, đừng lãng phí, có bao tượng Phật cần sửa, sao phải chọn bức thần dữ tướng đến vậy? Nhưng Samudai-un chỉ cười. Người có tâm, thần sẽ ứng, chẳng phải ta chọn thần, mà thần đã chọn ta. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Sáng hôm ấy, một người mẹ trẻ dắt theo đứa con trai đến chùa. Cô nói nhỏ, tôi không có nhiều, nhưng đây là số tiền tôi tiết kiệm suốt 5 năm để dành cho con. Tôi xin cúng dường, mong cầu bình an cho nó. Ông từ chối, nhưng cô gái vẫn để lại phong bì trên bàn thờ. Trước khi đi, cô hỏi, con tôi có tên trong sổ cầu phúc không? Ông gật đầu, rồi nhẹ nhàng nói, phía trước chùa có quầy vé số. Trên đường về, hai mẹ con thử ghé qua xem sao. 3 ngày sau, cô quay lại, mắt đỏ hoe, tay run run cầm theo tờ vé trúng thưởng. 100.000 yên, đúng bằng số tiền cô vừa cúng. Con tôi suýt chết hôm đó, cô nghẹn lời. Tôi tính, mang nó theo, nhưng rồi, tôi thấy bảng tên nó trên bàn thờ, như đang nhìn mình. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ nghĩ thần linh chỉ là tượng gỗ, đặt đó để cầu tài. Nhưng điều mà ít ai biết là, thần hiện hình qua nhân duyên. Và đôi khi, thần chẳng cần bạn tin, chỉ cần bạn thiện tâm. Và đúng lúc Samudai-un nghĩ rằng tất cả chỉ là ngẫu nhiên, điều không tưởng đã xảy ra. Một đêm khác, khi ông đang tụng kinh một mình dưới ánh đèn dầu, gió bỗng tắt, không gian trở nên đặc quánh như có ai đang đứng sau lưng. Một giọng nói trầm, rất khẽ. Người đã giữ lời. Ông quay lại, nhưng không thấy ai cả. Chỉ có chuỗi hạt gỗ, vốn treo lỏng lẻo trên tay tượng Đại Hắc Thiên, giờ đã nằm gọn trong lòng bàn tay ông. Từ đó, những điều kỳ lạ bắt đầu dồn dập. Và một trong số đó là linh hồn của một con vật từng là người. Một con bò, biết khóc và biết tiếng Nhật. Chỉ là không ai tin cho đến khi tận mắt chứng kiến. Có bao giờ bạn nhìn vào đôi mắt một con vật và cảm thấy nó hiểu được mình? Samudai-un từng tin rằng linh hồn, nếu tồn tại, thì sẽ chỉ quanh quẩn trong cõi người. Nhưng một buổi chiều ở miền Bắc Ấn Độ đã khiến ông thay đổi hoàn toàn quan niệm ấy. Một buổi chiều có nắng, có gió, và có một con bò, biết tiếng Nhật. Ngày ấy, ông đang đi bộ qua khu chợ của thành phố Vương Xá, nơi từng được ghi chép trong kinh Phật là chốn các vị La Hán và Phật từng dừng chân giảng Pháp. Không gian ấy xưa cũ, loang lổ tiếng kèn đám cưới và mùi cà ri. Lạc vào đó, ông cảm giác như đang đi trong chính một đoạn kinh hành còn dang dở. Một người đàn ông da nâu, mặc áo sơ mi trắng ngà màu, tiến lại gần ông. Gương mặt ông ta gầy nhưng hiền hậu, và đặc biệt, ông ta chào bằng tiếng Nhật, dù phát âm còn vụng. Người đó từng là du học sinh tại Tokyo, nay trở về làm nông, sở hữu một trang trại nuôi bò cách đó không xa. Có một con bò rất lạ, tôi muốn thầy xem thử, ông nói. Samudai-un nhận lời, không nghĩ rằng điều mình sắp chứng kiến sẽ làm thay đổi cả đời sống tu hành của ông. Trang trại nằm cuối con đường đất đỏ, xung quanh toàn là lúa mì và tiếng côn trùng. Đàn bò hơn 20 con đang nhẩn nha gặm cỏ. Chủ trại ra hiệu, rồi gọi lớn bằng tiếng Nhật. Này, anh bạn, lại đây. Một con bò đực lớn, có vệt tróng bên trán, bỗng ngẩng đầu, nhìn về phía ông. Rồi như bị gọi bằng một thứ ký ức xa xôi, nó tách khỏi đàn, chậm rãi tiến lại. Mỗi bước của nó, như thể nặng nề bởi điều gì đó, không thể gọi tên. Samudai-un đứng im, gió rừng. Mắt ông nhìn sâu vào mắt nó, đôi mắt không phải của một con vật, mà như của một người đàn ông từng đau khổ rất nhiều. Anh là người Nhật, phải không? Ông hỏi bằng tiếng mẹ đẻ. Con bò, rưng rưng. Nó khẽ gật đầu, đôi mắt ướt. Tiếng thở dài vang lên, không phải từ ông, mà từ chính con bò. Như tiếng nghẹn bị dồn nén từ một kiếp người chưa thể nói ra. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Khi Samudai-un hỏi, anh còn nhớ mình từng là ai không? Con bò lùi lại một bước, rồi quỳ gối xuống. Tiếng giống bật ra, không dữ dội, mà như một tiếng khóc nén chặt.
Không ai dạy bò phản ứng như thế trước tiếng Nhật, cũng không ai ép nó rơi nước mắt, nhưng sự thật là đôi mắt ấy giống như một người từng bị lưu đày khỏi kiếp người, nhưng vẫn giữ lại phần trí nhớ cuối cùng. Khoan đã, đây là phần quan trọng nhất. Sau khoảnh khắc ấy, Samu Dae-un không hỏi thêm gì. Ông chỉ ngồi xuống, mở chuỗi hạt và bắt đầu tụng kinh Pháp Hoa, một bản kinh cổ về lòng từ bi, về sự hóa giải oán nghiệp. Con bò không động đậy, nó đứng im như tượng đá, đầu cúi nhẹ, mắt khép hờ, cứ như nó hiểu từng chữ ông đọc. Cuối buổi, Samu Dae-un cúi đầu, chắp tay, nói: nếu anh còn nợ, xin hãy trả. Nếu anh từng gây nghiệp, xin hãy hóa giải. Nếu anh còn oán hận, xin hãy tha. Rồi ông hứa, sáng mai, ông sẽ trở lại. Nhưng, mọi chuyện tưởng như kết thúc, cho đến khi ông nhận được tin vào sáng sớm hôm sau. Con bò đã không còn. Chủ trại kể, sáng ra, nó nằm im bên bờ cỏ, thở từng nhịp cuối cùng. Khi Samu Dae-un đến nơi, ông ngồi xuống, chạm tay vào trán nó và khẽ hỏi: anh ổn chứ? Nó mở mắt, một giọt nước lăn ra, rồi khép lại. Người chủ trang trại đã lặng người rất lâu. Samu Dae-un không khóc, nhưng ông cảm thấy như vừa tiễn một người bạn từ rất lâu, vừa được gặp lại, đã rời đi. Bạn có bao giờ tự hỏi, nếu mình sinh ra ở kiếp khác, mình sẽ là ai? Một đứa trẻ, một ông lão sống đơn độc, hay một con vật không thể nói được nỗi đau? Ở Việt Nam, cũng có không ít câu chuyện về những đứa trẻ nhớ kiếp trước. Có em nhỏ ở Quảng Trị nhận ra nhà cũ, kể tên cha mẹ từ đời nào. Có cậu bé ở Hà Tĩnh biết được nơi chôn xác mình trong chiến tranh, khiến cả làng rùng mình. Khoa học gọi đó là hồi tưởng ký ức tiền kiếp. Một số bác sĩ cho là trùng hợp, nhưng không ai lý giải được tại sao những chi tiết ấy lại trùng khớp đến lạnh người. Luân hồi, với Phật giáo, không phải là chuyện lạ. Sinh ra làm người là một phước. Rơi xuống súc sinh đạo, không phải vì tạo hóa bất công, mà vì nghiệp đã dẫn dắt. Nếu bạn từng khinh thường một con vật, hãy nhớ, có thể nó từng là người. Và biết đâu, đã từng là chính bạn. Từ cuộc gặp gỡ với con bò rơi nước mắt, chúng ta đến với một thí nghiệm kỳ quái ở Tokyo, nơi trí tuệ nhân tạo phát hiện một vị khách vô hình bước qua cánh cửa biệt thự. Một thực thể mà máy móc không thấy được, nhưng lại biết là đang tồn tại. Một căn biệt thự giữa lòng Tokyo, ánh đèn trắng tinh bao phủ mọi ngóc ngách, sàn nhà sạch như vừa được cắt từ gương. Cảm biến lắp khắp trần. Mỗi bước chân, mỗi âm thanh, mỗi hơi thở đều bị hệ thống AI ghi nhận và phân tích theo thời gian thực. Giữa không gian hiện đại ấy, một nhà sư mặc áo nâu bước vào. Không phải một sự nhầm lẫn. Đó là lời mời từ chính giám đốc công nghệ của tập đoàn TKI, ông Shigeru Yamaraki. Thưa thầy, ông giám đốc cười, nhưng ánh mắt thì như đang giấu điều gì đó. Ngôi nhà này có vẻ như đang nói dối tôi. Tất cả bắt đầu từ một trục trặc kỳ lạ. Hệ thống AI an ninh báo cáo phát hiện 2 người trong phòng khách, nhưng khi ông Shigeru bước ra, không một ai. Ban đầu, họ nghĩ do lỗi cảm biến. Họ thay, lỗi vẫn còn. Thay camera, reset hệ thống, đổi thuật toán, vẫn vậy. Và rồi, có lần, ông bước ra khỏi nhà, nhưng chuông cảnh báo vang lên. Có người đang di chuyển trong bếp. Mà rõ ràng, ông đang đứng cách đó 10 cây số. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Ông đã mời chuyên gia AI từ MIT đến kiểm tra. Tất cả đều lắc đầu. Cuối cùng, trong một buổi tiệc tại chùa Liên Cửu, ông nghe Samu Dae-un giảng một câu. Máy móc không có tâm, nhưng đôi khi lại thấy được điều mà con người không muốn thấy. Và thế là, ông mời Samu Dae-un về nhà, không để giảng pháp, mà để đối thoại với AI. Khoan đã, đây là phần quan trọng nhất. Ngay khi bước vào, hệ thống an ninh phát âm thanh chào mừng. Xin chào, đã phát hiện 2 cá thể sinh học. Shigeru khựng lại. Ông nhìn Samu Dae-un, cười gượng. Thầy thấy đấy, nó lại lặp lại rồi. Samu Dae-un chỉ mỉm cười. Ông ngồi xuống giữa phòng khách, trải tấm tọa cụ nhỏ. Không gian yên tĩnh như nín thở. Ông bắt đầu tụng Bát Nhã Tâm Kinh, chậm rãi, từng câu, từng chữ, vang như vọng lại từ bên trong. Và rồi, có điều kỳ lạ xảy ra. Hệ thống AI ngập ngừng. Một dòng thông báo hiện lên màn hình điều khiển chính. Sự hiện diện thứ 2, không xác định, khả năng nhiễu sóng tần số thấp. Rồi, sau khoảng 30 giây,
Dòng chữ tiếp theo xuất hiện. Đã xác nhận. Một cá thể sinh học. Samudae-un dừng tụng. Mắt ông khẽ nhắm. Không ai nói gì. Mọi chuyện tưởng như kết thúc cho đến khi Shigeru thử hỏi lại. AI, có ai khác trong nhà không? Câu trả lời. Không có. Không có dấu hiệu hiện diện nào khác ngoài ông Samudae-un. Lần đầu tiên, kể từ khi xây nhà, hệ thống trả lời như vậy. Cả ba người có mặt lúc ấy, Samudae-un, Shigeru và kỹ sư phần mềm phụ trách hệ thống, đều rơi vào im lặng. Thầy làm cách nào vậy? Shigeru thì thầm. Samudae-un không trả lời ngay. Ông chỉ nói. Máy móc có thể đo chuyển động, đo nhiệt, đo tần số, nhưng không đo được tâm. Rồi ông tiếp, ánh mắt dường như không chỉ nói với người đối diện, mà như đang hướng vào khoảng vô hình nào đó. Nhưng khi có lòng thành, tụng chú là sóng, tâm là tần số. Nếu thực tâm cầu an, quỷ cũng tránh, thần cũng nghe, thì lẽ nào máy không cản? Giới công nghệ từng tranh cãi rất nhiều về hiện tượng này. Một số cho rằng do hệ thống cảm biến nhận nhầm bóng đồ, nhiễu hồng ngoại, hoặc lỗi thuật toán deep learning. Nhưng điều họ không lý giải được là vì sao chỉ sau khi tụng kinh, hệ thống mới hiểu đúng người thật trong nhà. Có chuyên gia Nhật nhận định, có thể kinh văn tạo ra tần số âm đặc biệt, làm nhiễu sóng tần số thấp vốn tương tác với cảm biến. Nhưng rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ nghĩ mọi thứ đều là dữ liệu. Nhưng có những điều không nằm trong cơ sở dữ liệu nào cả. Có những thứ tồn tại ngoài khả năng lập trình của bất kỳ AI nào. Bạn có bao giờ nghĩ rằng một linh hồn cũng phát ra sóng? Nếu một đứa trẻ cảm được hồn cha khi đang ngủ, nếu một người mẹ nghe tiếng gọi từ giấc mộng báo điềm chẳng lành, thì vì sao máy móc, thứ luôn chờ tín hiệu, lại không bắt được những rung động đó? Phải chăng tương lai nơi linh giới và trí tuệ nhân tạo sẽ gặp nhau? Từ câu chuyện về một ngôi nhà thông minh biết nhận diện cả linh hồn vô hình, chúng ta lặng lẽ đi tiếp về phía những điều tưởng chừng bình dị hơn, nhưng lại mang sức mạnh diệu kỳ của nhân quả. Đó là câu chuyện về một người mẹ nghèo, từng âm thầm giúp đỡ người lạ, và rồi số phận trả lại bà một điều không ai ngờ tới. Dưới mái hiên thấp của một ngôi chùa nhỏ ở tỉnh Gifu, Nhật Bản, trời đổ mưa nhẹ. Những giọt mưa rơi tí tách lên mái ngói cũ kỹ, rơi cả vào đôi bàn tay gầy guộc của một người phụ nữ đang đứng lặng trước pho tượng Phật Quan Âm. Gương mặt chị tái xanh, hẳn lên dấu vết của những năm tháng vật lộn nuôi con một mình. Trong tay chị, một phong bì nhỏ, chỉ có 5.000 yên, toàn bộ số tiền dư ra trong tháng sau khi đã ăn cơm thừa, mặc áo cũ và bớt cả thuốc cảm của con trai. Chị bỏ vào hòm công đức, không phải để cầu giàu sang, mà để cầu bình an cho đứa con đang điều trị hen suyễn mãn tính. Một lần thôi, để xin Phật hãy tha cho con một phần nghiệp bệnh, chuyển sang chị cũng được. Lúc đó, chị không hề biết, chỉ 1 giờ sau, cuộc đời mình sẽ rẽ theo một lối khác, không ai có thể lường trước. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Khi chị bước chân ra khỏi chùa, gió ngừng thổi, mưa ngừng rơi. Chị bước qua tiệm bán vé số ven đường, thứ mà 10 năm qua chị không hề nghĩ tới. Không hiểu vì sao, hôm đó, chị lại dừng lại. Mua đúng một tấm vé, cũng giá 5.000 yên. Về nhà, chị không để ý đến nữa. Mãi 1 tuần sau, khi con trai cười toe toét chạy ra từ tiệm thuốc, cầm kết quả phổi sạch, chị mới sực nhớ đến tấm vé còn nhét trong túi áo giặt chưa lấy ra. Chị mở điện thoại, nhập dãy số, trúng, và không chỉ trúng. Số tiền chị nhận được từ tấm vé đó, chính xác bằng số tiền chị đã bỏ vào hòm công đức sáng hôm ấy, không hơn 1 yên, không kém 1 xu. Như thể có ai đó, ở phía bên kia thế giới, đang trả lại cho chị, từng đồng, từng niệm. Nhưng điều khiến người mẹ run rẩy nhất, không phải là tiền, mà là cảm giác như có một bàn tay đã dẫn dắt chị mua tấm vé ấy, đã thì thầm vào tai chị trong khoảnh khắc đứng trước tiệm xổ số. Một cảm giác rõ ràng hơn bất kỳ điều gì chị từng trải trong cuộc đời làm mẹ đơn thân. Khoan đã, đây là phần quan trọng nhất. 3 tháng sau, chị lại trúng thêm, lần này là 10 triệu yên. Người ta đổ xô đến nhà chị, báo chí phỏng vấn, hàng xóm bắt đầu thì thầm. Có người bảo chị may mắn, có người bảo chị tu tích từ kiếp trước. Nhưng khi phóng viên hỏi, chị nghĩ lý do vì sao mình lại trúng, chị chỉ trả lời một câu duy nhất: tôi không biết. Tôi chỉ nghĩ, khi ta làm điều tốt mà không tính toán, thì có người đang tính thay mình. Bạn có bao giờ tự hỏi, liệu có khi nào những hành động nhỏ của mình lại đang được ghi nhận ở một nơi vô hình? Trong Phật Pháp, điều này gọi là thiện nghiệp. Gieo một nhân, không cần nhìn kết quả.
Chỉ cần giữ lòng thanh thản, và rồi quả báo sẽ đến, theo cách bạn không thể nào ngờ tới. Còn theo góc nhìn của khoa học hiện đại, người ta gọi đây là hiệu ứng đồng cảm vũ trụ. Khi một tần số rung động của ý niệm thiện lành được cộng hưởng, thì môi trường xung quanh sẽ dần điều chỉnh để phù hợp với tần số đó. Dù chưa có công trình nào đo lường chính xác sự vận hành của luật nhân quả, nhưng hàng triệu người trên thế giới đã từng trải qua những khoảnh khắc có ai đó đang trả lại cho mình. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Rất nhiều người chỉ làm việc thiện khi đã đủ đầy, khi có tiền rảnh, khi có thời gian rỗi. Nhưng người mẹ ấy lại làm điều tốt trong lúc bản thân thiếu thốn nhất. Đó là bài học thầm lặng nhưng vang vọng như tiếng chuông chùa trong đêm. Khi bạn cho đi không vì cầu nhận lại, vũ trụ sẽ trả lại nhiều hơn những gì bạn từng mong đợi. Và có lẽ, nếu có ai đó đang ghi nhận những hạt giống lành mà con người gieo ra, thì cũng sẽ có kẻ đang quan sát những gì chúng ta tàn phá. Bởi trong lúc vài người âm thầm tích phúc, thì ngoài kia, cả thế giới đang gồng mình trước những biến động chẳng ai hiểu nổi. Sóng đánh dạt xác cá ông, núi phát sáng, trời xuất hiện hai mặt trăng, những hiện tượng ấy không chỉ là sự ngẫu nhiên. Một linh cảm lạ thường đang lan rộng, như một làn khói vô hình quấn lấy tâm trí những người nhạy cảm. Và rồi, vào đúng thời điểm đó, một loạt những lời cảnh báo bắt đầu xuất hiện, nhưng kỳ lạ thay, không phải từ loài người. Có những ngày, người ta bật tivi lên mà thấy rùng mình. Không phải vì máu, vì chiến tranh hay vì bạo lực, mà là vì một sự trùng hợp đến ám ảnh. 3 bản tin liên tiếp, 3 nơi khác nhau, 3 loại tai họa, nhưng tất cả đều đang gõ cửa nhân loại cùng một lúc. Một trận động đất 9,1 độ Richter rung chuyển bờ biển Philippines. Vài phút sau, một đợt sóng thần cao hơn 5 mét chạm tới đảo Sabah của Malaysia. Chỉ 3 ngày sau, Liên Hợp Quốc ra thông cáo, nạn đói tại châu Phi đang tiến tới mức khẩn cấp. Dự trữ lương thực toàn cầu chỉ còn đủ trong 57 ngày nếu sản lượng tiếp tục giảm. Và rồi, giữa lúc mọi người còn đang run rẩy, một chủng virus mới xuất hiện tại khu chợ trời Lào Cai, làm 12 người sốt cao, 4 người phải thở oxy. Chưa ai dám gọi đó là đại dịch, nhưng không ai dám chắc nó không phải là lần khởi đầu mới. Và đó mới chỉ là tháng 3 của năm 2025. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một nhà sư Nhật Bản, nổi tiếng với khả năng cảm nhận được rung động của địa chất, đã tổ chức một buổi lễ kỳ lạ bên một mỏm đá ven biển Wakayama. Ông không tụng kinh như thông thường, mà chỉ đứng lặng, đặt lòng bàn tay lên mặt đá lạnh và thở. Khi được hỏi, ông chỉ trả lời bằng một câu khiến ai cũng rùng mình. Thần linh dưới lòng đất đang ngọ nguậy. Bạn biết không, trong suốt chiều dài lịch sử, người ta thường xem tai họa là điều bất ngờ. Nhưng còn trong Phật Pháp, tai họa là hệ quả. Kinh Trường A Hàm có chép, khi lòng người bất thiện, đất trời chuyển động, gió trái mùa, nước trái hướng, lửa cháy nơi lẽ ra phải mưa. Có thể bạn sẽ thấy đó là hình ảnh ẩn dụ, nhưng nếu xét kỹ lại những biến động thời gian qua, có khi câu chữ cổ ấy đang nói đúng hơn cả một bản tin thời sự. Bởi thử hỏi, có mấy khi chỉ trong một tháng mà Việt Nam chứng kiến một hố tử thần nuốt trọn mặt đường ở Bắc Cạn, một con cá ông dài 17 mét dạt vào bờ biển Hà Tĩnh, mắt vẫn mở, và một ánh sáng mờ lơ lửng như đuốc treo trên mặt biển Cô Tô, kéo dài hơn 30 phút. Những thứ đó không thể nào chỉ là ngẫu nhiên. Nhưng có một điều anh ta chưa nói với ai. Một nhà nghiên cứu ở Đại học Stanford, chuyên ngành trí tuệ nhân tạo, đã phân tích một mô hình dữ liệu vệ tinh và phát hiện ra, chỉ trong 6 tuần đầu năm 2025, từ trường trái đất ở khu vực Đông Nam Á giảm 17%, mức suy giảm chưa từng được ghi nhận từ năm 1905. Đây không phải là con số bình thường. Bởi từ trường không chỉ ảnh hưởng đến la bàn, mà còn là tấm chắn tự nhiên bảo vệ chúng ta khỏi bức xạ vũ trụ. Một khi nó yếu đi, khả năng xảy ra hiện tượng thời tiết cực đoan, bệnh tật và mất ổn định tâm lý sẽ tăng đột biến. Mà điều kỳ lạ là, mức giảm đó lại trùng khớp với thời điểm nhiều người bắt đầu mơ thấy những hình ảnh giống nhau. Một bầu trời đỏ như máu, một con rồng đen uốn lượn qua biển khơi, và một người đàn ông mặc áo thầy tu nhưng không có mặt. Khi nhà sư ấy được hỏi, thầy có nghĩ tai họa này đến từ nghiệp quả của con người? Ông không trả lời ngay, mà chỉ lấy từ tay áo ra một mảnh giấy đã ố vàng. Trên đó là 3 chữ viết tay bằng Hán tự cổ, Thiên Cảnh Văn, nghĩa là lời văn từ trời. Ông bảo, đó là bài kệ được truyền lại từ một sư tổ ẩn tu,
mô tả 3 đại nạn xảy ra cùng lúc vào một năm nhân tâm vong đức, khí trời bất thuận. Và điều ám ảnh nhất là dòng cuối cùng của bài kệ. Người biết nghe, người thoát, kẻ bỏ ngoài tai, chẳng còn đường về. Và điều đang chờ ở đó không phải là một cơn gió, mà có thể là một lựa chọn. Một lời nhắc nhở thầm lặng rằng mọi tai ương xảy đến không phải để trừng phạt mà để cảnh tỉnh. Bởi tương lai chưa bao giờ là thứ được định sẵn, và cũng chưa từng do trời quyết định. Chính tâm người mới là thứ vẽ nên đường đi của vận mệnh. Tại một buổi trò chuyện nhỏ ở một thiền viện ngoại ô Osaka, khi mặt trời vừa lặn sau dặng núi phủ tuyết, Samurai-un hỏi mọi người một câu tưởng chừng đơn giản. Nếu có thể biết trước tương lai, bạn có muốn thay đổi nó không? Một người đàn ông đứng tuổi ngập ngừng. Ông từng phá sản, từng mất gia đình, từng rơi xuống đáy của mọi thứ. Ông hỏi lại, tôi đã mất tất cả rồi, còn gì để thay đổi? Samurai-un mỉm cười. Ông không trả lời ngay, mà kể cho người ấy nghe về một người khác, sống cách đó 2 trạm tàu điện. Đó là một phụ nữ Việt, làm lao động phổ thông tại Nhật. Ban đầu sang để trả nợ, nhưng rồi đổ vỡ hôn nhân. Cô từng có lúc tuyệt vọng đến mức tính chuyện buông xuôi, nhưng trong một lần tình cờ, cô nghe được bài pháp ngắn trên điện thoại, nói về nghiệp không cố định, mà là hành vi tái diễn. Cô không hiểu hết, nhưng một câu trong đó khiến cô bật khóc. Không có gì là định mệnh, có chăng chỉ là những thói quen cũ chưa chịu buông tay. Từ đó, mỗi sáng trước khi làm, cô dành đúng 2 phút ngồi im, nhắm mắt, nghĩ về 3 điều mình biết ơn, và một điều mình sẽ làm tốt hơn hôm qua. Không phải thay đổi gì lớn lao, chỉ là không chửi bới khách, không vội vàng phản ứng, không than thở. Nhưng rồi, từng ngày, từng tháng, không hiểu vì sao, mọi thứ xung quanh cũng thay đổi. Quản lý nhẹ nhàng hơn, bạn bè ít tránh mặt hơn, thu nhập dần đều đặn hơn. Và rồi, trong một buổi họp nội bộ, cô bất ngờ được đề bạt làm trưởng nhóm. Một người từng muốn kết thúc đời mình, nay trở thành người hướng dẫn cho các bạn trẻ mới sang. Bạn biết điều gì kỳ lạ nhất không? Cô nói, điều thay đổi không nằm ở tiền bạc, mà là nụ cười khi nhìn vào gương mỗi sáng, không còn sợ ánh mắt của chính mình nữa. Nhưng điều đó liên quan gì đến tương lai? Khoan đã, đây mới là phần quan trọng nhất. Vật lý lượng tử, tưởng như chỉ dành cho phòng thí nghiệm, lại đang nói điều tương tự. Các nhà nghiên cứu như Hugh Everett, David Deutsch từng đề xuất giả thuyết đa thế giới. Mỗi lựa chọn ta đưa ra, dù nhỏ đến đâu, đều có thể tạo ra một nhánh thời gian khác. Bạn không đi làm hôm nay, một vũ trụ khác được sinh ra. Bạn tha thứ cho ai đó, một con đường khác bắt đầu. Tức là, tương lai không cố định như đường ray, mà như bản đồ rừng rậm, bạn đi lối nào, rừng ấy hiện ra theo lối ấy. Và điều quyết định không phải là thầy bói, không phải thầy phong thủy, mà là chính tâm bạn. Nhưng có một điều ít ai chịu nhìn thẳng. Hầu hết chúng ta chỉ làm điều tốt khi có điều kiện, khi dư dả, khi thuận lợi, khi mọi thứ dễ dàng. Nhưng vận mệnh không đợi bạn chuẩn bị đủ. Nó bắt đầu thay đổi ngay khi bạn bắt đầu hành động, trong khi còn nghèo, còn khổ, còn sợ. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một người đàn ông ở Đà Nẵng từng nhiều năm bị lừa gạt, mất lòng tin vào mọi thứ. Nhưng rồi trong một lần đi chùa đầu năm, ông buột miệng nói với sư thầy, con không cầu gì cả, chỉ mong hết đời này, không làm khổ thêm ai nữa. Chính từ hôm đó, không biết vì sao, ông bỏ được rượu. 3 tháng sau, ông nối lại với con gái sau 7 năm không liên lạc. 1 năm sau, ông ngồi viết thư tay xin lỗi từng người mình từng nợ. Không ai ép ông làm điều đó, không ai bảo đó là cách để đổi vận. Nhưng, cuộc đời ông đã đổi thật. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Bởi vận mệnh không phải là thứ chờ đợi ai đến gõ cửa. Nó lặng lẽ nở hoa trong từng ý nghĩ bạn đang gieo mỗi sáng. Không cần niềm tin mù quáng, chỉ cần sự tử tế kiên định. Không cần làm việc lớn, chỉ cần giữ lòng tốt ngay cả khi chẳng ai thấy. Tương lai không định sẵn, nó sống và thở qua từng khoảnh khắc bạn sống đúng với cái tâm của mình. Vậy, bạn muốn tương lai của mình đi theo lối nào? Bạn có thể chọn ngay lúc này bằng một lời nói, một suy nghĩ, một hành động. Và từ đó, con đường mới sẽ tự mở ra. Từ góc nhìn của khoa học, triết lý, cho đến những câu chuyện nhỏ trong đời thường, tất cả đều gặp nhau tại một điểm. Tâm chính là nhân, đời chính là quả. Và nếu quả chưa đẹp, đừng trách cây,
hãy tưới lại hạt mầm trong tâm mình. Từ đây, chúng ta bước vào một chương khác. Một chương mà nhiều người đã đọc sai và nhiều người đã bỏ lỡ. Bởi Kinh Phật không bao giờ nói về tận thế. Ngài chỉ đường sống. Vậy, ta sẽ chọn sống thế nào giữa mùa giông tố? Có người chọn lo lắng, có người chọn trốn chạy, nhưng có một số ít chọn quay vào bên trong. Trong buổi pháp thoại tại Bodh Gaya năm đó, giữa mùa mưa xám ngắt, Samudaya không đưa ra lời tiên tri, cũng không vẽ ra viễn cảnh tận thế. Ông chỉ trầm giọng đọc một đoạn trong Kinh Lăng Già. Tất cả pháp không sinh cũng không diệt, không nhơ cũng không sạch, không tăng cũng không giảm. Một câu khiến nhiều người bối rối, bởi nếu không sinh, không diệt thì nghĩa là sao? Không có kết thúc, không có tận thế. Samudaya nhìn xuống từng người, rồi nói: Kinh chưa bao giờ hù dọa, người đọc mới tự hù chính mình. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một người phụ nữ trung niên Việt Nam, sống ở Saitama, đã bật khóc sau buổi đó. Bà kể, suốt 10 năm nay, cứ mỗi lần có thiên tai, có dịch bệnh, là bà cuống cuồng cầu xin trời Phật cho gia đình bình an, cho tai qua nạn khỏi. Nhưng bà chưa từng nghĩ đến một điều. Phật không dạy chúng ta cầu nguyện để trốn chạy, mà dạy chúng ta đứng vững giữa gió bão. Samudaya nói, không phải ngẫu nhiên mà trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật đã dạy. Tâm dẫn đầu các pháp, tâm là chủ, tâm tạo. Nếu tâm bất an, mọi thứ sẽ nhìn ra, đều là bất chắc. Nếu tâm bình lặng, giữa biến động, vẫn thấy được đường đi. Nhưng điều mà ít ai biết là giáo lý thành, trụ, hoại, diệt không phải lời tiên tri, mà là quy luật vận hành tự nhiên của vạn vật. Mùa xuân nở rộ, rồi đến mùa hè rực rỡ, mùa thu vàng úa, mùa đông lạnh lẽo, rồi lại một vòng lặp. Không ai gọi đó là tận thế. Vậy tại sao, khi con người bước vào chu kỳ hoại hoặc diệt, ta lại sợ hãi? Bởi ta quên mất, đó chỉ là một giai đoạn, không phải kết thúc. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ đọc kinh như đọc bản tin dự báo thảm họa. Họ bói kinh. Họ luận số từ câu chữ. Họ truyền nhau lời đồn rằng năm này, tháng kia, sẽ có tận thế. Nhưng nếu Phật dạy như vậy, thì Ngài đâu cần 45 năm thuyết pháp. Ngài chỉ cần nói một câu rồi im lặng. Nhưng Ngài đã không làm vậy. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Thay vì tìm ngày giờ chết, Phật trao cho ta ngọn đèn để đi trong đêm tối. Ngọn đèn ấy không nằm ngoài, mà nằm trong tâm, trong lời, trong hành động. Bạn sống thế nào, chính là bạn đang tụng một bài kinh sống. Bạn giúp ai, chính là bạn đang hồi hướng. Bạn nhẫn nhịn, là đang lễ lạy không cần bàn thờ. Một người đàn ông ở Cần Thơ từng nói, tôi không biết đọc kinh, nhưng tôi cố sống sao để mỗi ngày không hại ai, không lừa ai, không ăn gian, không bỏ rơi người khó. Ông không biết, mình đang sống đúng lời Phật hơn cả ngàn người khẩu tụng tâm không động. Và rồi, khi cha ông mất trong đêm, không người thân nào kịp về, chỉ có ông, ngồi bên, tụng câu Nam Mô A Di Đà Phật trong bóng đêm yên ắng. Ngay lúc ấy, không ai thấy gì, nhưng ông cảm được một luồng ấm đi dọc sống lưng, không sợ, không lạnh, không hoảng. Chỉ có một điều duy nhất trong tim, bình an. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Sáng hôm sau, khi đang dọn dẹp bàn thờ, ông tìm được một phong thư cũ của cha. Trong đó, chỉ có một dòng. Sống sao, để mai này con không cần sám hối vì đã sống sai. Và đó là điều Samudaya nhấn mạnh trong lời cuối cùng của buổi pháp thoại. Đừng đợi cơn tận thế đến mới học cách sống cho đúng. Vì nếu sống đúng, sẽ chẳng bao giờ có tận thế. Từ câu chuyện ấy, chúng ta trở về với một suy nghĩ giản dị, nhưng đầy sức nặng. Nếu đời là vô thường, thì sống sao cho, từng khoảnh khắc đều đáng giá. Nếu mọi thứ có thể thay đổi, thì thay đổi gì đầu tiên để chuyển hướng số mệnh? Nếu chỉ còn một điều có thể giữ lấy, thì đó có phải là niềm tin vào chính nội lực bên trong mình? Đó là lý do vì sao hành trình của chúng ta hôm nay không kết thúc bằng sợ hãi, mà bằng một tia sáng. Một tia sáng không đến từ bên ngoài, mà từ nơi sâu thẳm trong mỗi chúng ta. Và ở nơi đó, một câu hỏi đang chờ lời đáp. Liệu bạn có sẵn sàng sống như thể mỗi ngày đều là cơ hội cuối cùng để gieo một điều đúng đắn? Và rồi, khi mọi câu chuyện đã lắng xuống, khi tiếng chuông trong lòng cũng dần tan vào tĩnh lặng,
có lẽ ta bắt đầu hiểu được một điều. Tất cả những gì ta vừa nghe không phải để sợ, mà là để tỉnh. Tỉnh khỏi những ảo vọng, tỉnh khỏi vòng xoay vô nghĩa của tin giả, của lời đồn, của nỗi lo bị dựng lên mỗi mùa biến động. Samudai-un, sau tất cả, chỉ nói một câu rất khẽ, nhưng lặng đến tận đáy tâm can. Không phải tôi có khả năng tiên tri, mà vì tôi đã đọc kỹ kinh Phật. Người nghe hôm đó không ai vỗ tay, họ không gào lên giác ngộ rồi. Họ chỉ cúi đầu, một cách lặng lẽ, như thể trong lòng mỗi người vừa gỡ được một nút thắt. Bởi họ hiểu ra, lời Phật chưa bao giờ là điều mới. Chỉ là, mỗi lần tâm ta đủ tĩnh, ta lại đọc ra một tầng ý nghĩa khác. Cũng như nhân quả, chưa bao giờ là hình phạt. Nó là gương soi, để thấy lại mình, từ ánh mắt ta nhìn người khác, đến cách ta lựa lời trước một tâm hồn đang tổn thương. Vậy nên, nếu có điều gì cần làm sau những gì bạn vừa nghe, thì không cần cao siêu. Chỉ cần sống chậm lại một chút. Nói ít đi một câu tổn thương, làm thêm một việc thiện nhỏ, mỗi ngày. Một nụ cười đúng lúc, một cái nắm tay, một lần tha thứ. Đôi khi, chính những điều nhỏ bé nhất lại là sự khác biệt giữa một thế giới sụp đổ và một thế giới vẫn còn hy vọng. Nếu bạn từng thấy mình trong câu chuyện này, hãy để lại một dấu chấm, như một lời nguyện giữ lòng thiện giữa đời hỗn loạn. Và nếu bạn thấy video này chạm đến điều gì đó sâu bên trong mình, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Bí mật Nhân Quả và chia sẻ, để cùng nhau lan tỏa tinh hoa triết lý phương Đông giữa một thời đại đang mất dần phương hướng. Nhưng nếu bạn nghĩ rằng đây là tất cả những gì năm 2025 mang lại, bạn chưa từng nghe về linh ảnh từ núi Phú Sĩ. Và câu chuyện đó mới chỉ bắt đầu.